Đây, quả của nó đây. Đấy. Bàn uống đấy. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Quay chỗ nào cũng được, chỗ nào cũng quả, chỗ nào cũng nhiều quả. Đấy. Đấy, mưa quá chứ là hỏng này, điện thoại mất. Đây, các bạn nhìn thấy quả nhiều, ôi giời. Đây. Đây. Đấy. Hả? Không, đây rồi, không sợ. Chất lượng video, hình ảnh trên kênh có thể hơi xấu nhưng em xin cam đoan, cây trồng thực tế như nào thì em đăng như vậy. Bên cạnh đấy, như mọi người đã biết, chất lượng hạt giống có thể ảnh hưởng đến 40% năng suất của cây trồng. Nên mọi người muốn mua hạt giống F1 chính hãng có thể liên hệ với em qua số điện thoại Facebook hoặc Zalo.